Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với bài học người xưa. Kênh chia sẻ kiến thức, phát triển toàn diện bản thân qua những bài học từ các cổ nhân vĩ đại truyền lại. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao có những người luôn giữ được sự điềm tĩnh, sáng suốt trong mọi tình huống? Tại sao dù gặp khó khăn, họ vẫn vững vàng, không bị lay động bởi nghịch cảnh? Trong khi đó, có những người lại dễ dàng rơi vào trạng thái căng thẳng, lo âu, cảm thấy cuộc sống luôn bế tắc. Sự khác biệt này không chỉ nằm ở khả năng, hoàn cảnh hay may mắn mà còn đến từ những thói quen hàng ngày, đặc biệt là những thói quen trước khi ngủ. Cổ nhân có câu, nhìn đêm biết ngày, nhìn thói quen biết vận mệnh. Một ngày của bạn không kết thúc khi bạn nhắm mắt ngủ mà thực chất, đó là thời điểm quan trọng quyết định ngày mai sẽ ra sao. Những gì bạn nghĩ, những gì bạn làm trước khi chìm vào giấc ngủ sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tâm thái, trí tuệ và năng lượng của bạn vào ngày hôm sau. Giữ tâm an tĩnh, buông bỏ muộn phiền, suy ngẫm về bản thân hay đơn giản là mỉm cười nhẹ nhàng trước khi ngủ. Tất cả những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy lại có thể tạo nên sự thay đổi lớn trong cuộc sống. Chúng ta thường quá bận rộn với công việc, cuốn vào những lo toan, chạy theo những áp lực vô hình mà quên đi việc chăm sóc tinh thần của chính mình. Đêm đến, thay vì dành thời gian để tĩnh tâm, để nuôi dưỡng trí tuệ, chúng ta lại để tâm trí bị cuốn vào mạng xã hội, vào những câu chuyện không cần thiết, hoặc để nỗi lo lắng đeo bám đến tận giấc ngủ. Hậu quả là gì? Là một giấc ngủ chập chờn, một tâm trí mệt mỏi và một ngày mới bắt đầu với sự uể oải, trì trệ. Vậy làm sao để thay đổi? Làm sao để mỗi ngày trôi qua không còn là chuỗi ngày lặp đi lặp lại của sự căng thẳng, bất an mà trở thành những ngày đầy ý nghĩa và bình an? Cổ nhân đã để lại cho chúng ta những lời khuyên vô giá, những thói quen trước khi ngủ giúp con người sống thành thơi hơn, trí tuệ sáng suốt hơn, và quan trọng nhất là giúp vận mệnh thay đổi theo hướng tốt đẹp hơn. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 15 thói quen quan trọng mà cổ nhân đã khuyên dạy. Những thói quen đơn giản nhưng lại mang sức mạnh lớn lao, có thể giúp bạn sống một cuộc đời nhẹ nhàng, an nhiên và đầy trí tuệ. Hãy kiên nhẫn lắng nghe, bởi có thể chỉ cần một trong những điều này thôi cũng đủ để giúp bạn bước sang một trang mới của cuộc đời. 15 thói quen quan trọng. 1. Buông bỏ muộn phiền trong ngày. Cổ nhân có câu, việc hôm nay gác lại hôm nay, ngày mai tỉnh táo đối diện. Cuộc sống vốn dĩ là một chuỗi những điều bất ngờ, có thuận có nghịch, có vui có buồn. Nhưng điều quan trọng không phải là những gì xảy ra, mà là cách chúng ta đối diện với chúng. Nếu mang theo muộn phiền của ngày hôm nay bước vào giấc ngủ, thì không chỉ thân thể mệt mỏi, mà tâm trí cũng chẳng thể an yên. Con người thường có xu hướng níu giữ những điều khiến mình đau lòng. Chúng ta ôm lấy sự bực tức vì một lời nói vô tâm, trăn trở về một việc chưa hoàn thành, hoặc dằn vặt vì một sai lầm đã lỡ phạm phải. Nhưng hãy tự hỏi, những điều ấy có đáng để đánh đổi một giấc ngủ ngon, một tâm trí nhẹ nhàng? Nếu chuyện đã qua có thể sửa chữa, ngày mai vẫn còn cơ hội. Nếu không thể thay đổi, càng giữ càng thêm khổ tâm. Hãy học cách buông bỏ. Trước khi ngủ, thử hít thở thật sâu, nhắm mắt lại, để mọi chuyện trong ngày trôi đi như những làn gió. Nhắc nhở bản thân rằng, ngày hôm nay đã kết thúc, ngày mai sẽ lại là một khởi đầu mới. Đừng mang theo những điều tiêu cực vào giấc ngủ, vì nó chỉ làm hao tổn năng lượng và khiến tâm trí nặng nề hơn. Một tâm an, một giấc ngủ sâu chính là nền tảng của một ngày mai sáng suốt và vững vàng hơn. Cổ nhân dạy, tâm thanh thản, mệnh tự khởi sắc. Người lo nghĩ quá nhiều, vận mệnh cũng theo đó mà mở tối. Buông bỏ không phải là trốn tránh, mà là để bản thân được nghỉ ngơi, để ngày mai có đủ tỉnh táo đối diện với mọi chuyện một cách minh triết hơn. 2. Suy ngẫm về những gì đã làm. Bí quyết tú dưỡng trí tuệ. Cổ nhân có một thói quen quan trọng gọi là tĩnh tư, tức là dành thời gian mỗi ngày để suy ngẫm về những gì đã làm. Đây không phải chỉ đơn thuần là hồi tưởng, mà là một quá trình tự chiêm nghiệm, giúp con người tự hoàn thiện bản thân qua từng ngày. Xưa kia, Khổng Tử từng nói, mỗi ngày ta tự xét mình 3 điều: có làm hết trách nhiệm chưa, có đối đãi chân thành với người chưa, có thực hành điều mình đã học chưa. Người quân tử không chỉ biết tiến lên, mà còn biết dừng lại để soi xét chính mình, rút kinh nghiệm từ những điều đã qua để bước tiếp một cách sáng suốt hơn. Trước khi ngủ,
Hãy dành vài phút để lặng yên suy ngẫm. Hôm nay mình đã làm gì tốt? Có giúp đỡ ai không? Có giữ được lời hứa của mình không? Có điều gì mình làm chưa đúng? Lời nào nói ra khiến người khác tổn thương? Hành động nào thiếu suy xét? Ngày mai có thể làm tốt hơn thế nào? Làm sao để kiểm soát cảm xúc tốt hơn? Cách nào để ứng xử khéo léo hơn? Suy ngẫm không phải để tự trách móc bản thân, mà là để học hỏi từ chính mình. Người biết tĩnh tư sẽ ngày một hoàn thiện, trong khi người sống vô tâm, không tự xét mình, sẽ mãi dậm chân tại chỗ, thậm chí lặp lại sai lầm. Cổ nhân dạy, người trí huệ biết soi mình trong gương trí tuệ, kẻ ngu muội chỉ biết đổ lỗi cho người khác. Khi ta biết nhìn lại chính mình, cũng chính là lúc ta từng bước đi lên con đường của trí tuệ và thành công. Một người có thói quen này sẽ ngày càng trở nên khéo léo, thấu đáo và tránh được nhiều sai lầm không đáng có trong cuộc đời. Vậy nên, trước khi ngủ, hãy dành một chút thời gian để tĩnh tư, để mỗi ngày trôi qua không phải là một ngày lãng phí, mà là một bước tiến trên hành trình trưởng thành và hoàn thiện bản thân. 3. Biết ơn vì những gì đã có, chìa khóa của an nhiên. Cổ nhân có câu, lòng biết ơn là gốc rễ của phước lành, oán trách là cội nguồn của khổ đau. Trong cuộc sống, người thường xuyên oán trách luôn cảm thấy bất mãn, trong khi người biết ơn lại luôn an nhiên và gặp nhiều may mắn hơn. Bí quyết để sống hạnh phúc không nằm ở việc có bao nhiêu, mà là ở thái độ của ta với những gì mình đang có. Trước khi ngủ, hãy dành một chút thời gian để suy nghĩ về những điều tốt đẹp trong ngày. Có thể đó là một bữa cơm đầm ấm, một lời động viên từ ai đó, hay đơn giản chỉ là việc ta vẫn còn khỏe mạnh để tận hưởng cuộc sống. Người biết ơn không phải vì họ có nhiều hơn người khác, mà bởi họ trân trọng những gì mình đang có. Hãy thử đặt tay lên ngực, nhắm mắt lại và tự nhủ. Cảm ơn vì hôm nay mình vẫn được sống, được hít thở, được học hỏi thêm những điều mới. Cảm ơn vì những người thân yêu vẫn ở bên cạnh mình, cho dù có thể không hoàn hảo, nhưng họ vẫn là một phần quan trọng trong cuộc đời. Cảm ơn vì những khó khăn, vì chúng giúp mình trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Tâm biết ơn không chỉ giúp con người hạnh phúc, mà còn là nguồn năng lượng mạnh mẽ thu hút những điều tốt đẹp đến với cuộc sống. Người luôn biết ơn sẽ có ánh mắt dịu dàng, nụ cười bình thản và một cuộc đời nhẹ nhàng, thanh thản hơn. Ngược lại, những ai chỉ biết oán trách sẽ không bao giờ cảm thấy đủ, tâm lúc nào cũng nặng nề, bất mãn. Cổ nhân dạy, người tham nhiều, mất nhiều. Người biết đủ, luôn an yên. Nếu ta không trân trọng những gì mình đang có, dù có đạt được bao nhiêu đi nữa, lòng cũng chẳng bao giờ thấy mãn nguyện. Vậy nên, mỗi tối trước khi ngủ, hãy để lòng mình tràn ngập sự biết ơn. Hãy mỉm cười và nhủ thầm rằng, ta đã có một ngày trọn vẹn, ngày mai sẽ lại là một khởi đầu mới. Một tâm hồn biết ơn chính là một tâm hồn bình an, và đó chính là nền tảng vững chắc để có một cuộc sống hạnh phúc, viên mãn. 4. Không tranh cãi trước khi ngủ, giữ lại nhân duyên, nuôi dưỡng bình an. Cổ nhân có câu, một lời nói ra như bát nước đổ đi, không thể lấy lại. Trong lúc nóng giận, con người dễ thốt ra những lời tổn thương người khác, để rồi sau đó hối hận nhưng không thể thu hồi. Đặc biệt, tranh cãi trước khi ngủ là điều tối kỵ, bởi nó không chỉ phá vỡ mối quan hệ mà còn khiến tâm trí nặng nề, giấc ngủ không yên, và ngày mai thức dậy vẫn còn vướng bận phiền não. Bạn có bao giờ trải qua cảm giác này chưa? Tranh cãi với người thân, bạn bè hay đồng nghiệp trước khi ngủ, rồi trằn trọc suy nghĩ càng giận, cuối cùng chìm vào giấc ngủ với một trái tim đầy ấm ức. Sáng hôm sau thức dậy, tâm trạng vẫn khó chịu, thậm chí khi gặp lại người kia, cảm xúc tiêu cực vẫn còn đó, khiến khoảng cách giữa hai người ngày càng xa hơn. Lời nói lúc tức giận là con dao hai lưỡi. Người xưa dạy, nhẫn một lúc, gió êm sóng lặng, lùi một bước, biển rộng trời cao. Khi giận dữ, lời nói như ngọn lửa, một khi bùng lên có thể thiêu rụi tất cả những gì ta đã vun đắp. Một câu nói không kiểm soát có thể làm sứt mẻ tình cảm gia đình, khiến bạn bè xa cách, thậm chí làm hỏng những mối quan hệ quan trọng. Trước khi ngủ, nếu còn giận ai đó, đừng vội tranh cãi. Thay vì để cơn giận dẫn dắt, hãy hít thở sâu, nhắm mắt lại và tự hỏi,
Liệu cuộc tranh cãi này có thực sự quan trọng đến mức đánh đổi sự bình yên của mình không? Có cách nào nhẹ nhàng hơn để giải quyết mà không làm tổn thương nhau không? Nếu ngày mai không còn cơ hội nói lời xin lỗi, mình có hối hận không? Buông bỏ để lòng nhẹ nhàng. Nếu giận ai đó, thay vì tranh cãi, hãy học cách buông bỏ. Điều này không có nghĩa là chịu thiệt thòi hay nhẫn nhịn vô lý, mà là lựa chọn bình tĩnh để giữ lại những điều quan trọng hơn. Khi tâm không còn vướng bận, giấc ngủ cũng sẽ an nhiên, và ngày mai sẽ bắt đầu với một tinh thần sáng suốt hơn. Hãy nhớ rằng, những lời cay nghiệt lúc tức giận có thể phá vỡ một mối quan hệ, nhưng một trái tim rộng lượng có thể giữ gìn nhân duyên. Tranh cãi không giải quyết được vấn đề, chỉ có sự thấu hiểu mới giúp hai bên gần nhau hơn. Trước khi ngủ, nếu có thể tha thứ, hãy tha thứ. Nếu chưa thể, hãy để thời gian giúp bạn buông bỏ. Cổ nhân từng nói, oán hận là tự cầm than nóng để ném người khác, nhưng chính mình lại là người bị bỏng trước. Trước khi ngủ, hãy chọn sự bình yên thay vì tranh cãi. Khi bạn học được cách buông bỏ tức giận, bạn không chỉ giữ được nhân duyên, mà còn bảo vệ chính mình khỏi những phiền não không đáng có. 5. Hạn chế dùng điện thoại, mạng xã hội để tâm thanh tịnh trước khi ngủ. Cổ nhân có câu, tâm an vạn sự an, tâm loạn vạn sự rối. Trước khi ngủ, tâm trí con người giống như một mặt hồ tĩnh lặng. Nếu ta khuấy động nó bằng những luồng thông tin hỗn loạn, giấc ngủ sẽ không còn yên bình. Ngày nay, nhiều người có thói quen lướt điện thoại hoặc mạng xã hội trước khi ngủ. Họ cuốn vào những tin tức tiêu cực, tranh luận không hồi kết, hoặc những câu chuyện vô bổ không mang lại giá trị. Kết quả là tâm trí bị kích thích, càng xem càng bị cuốn vào. Cuối cùng giấc ngủ bị trì hoãn, tinh thần nặng nề, và sáng hôm sau thức dậy với một cảm giác mệt mỏi, uể oải. Tại sao cổ nhân khuyên tránh tiếp nhận thông tin hỗn loạn trước khi ngủ? Người xưa tin rằng tâm trí trước khi ngủ nên giữ trạng thái thanh tịnh, vì những suy nghĩ cuối cùng trong ngày sẽ ảnh hưởng đến tâm trạng và chất lượng giấc ngủ. Nếu ta để não bộ tiếp nhận những thông tin tiêu cực, thì ngay cả khi ngủ, tâm cũng không thể yên, dễ gặp ác mộng, giấc ngủ chập chờn, sáng hôm sau dễ cáu gắt, tinh thần trì trệ. Điện thoại, đặc biệt là mạng xã hội, dễ khiến con người bị cuốn vào vòng xoáy không lối thoát. Một video ngắn kéo theo một video khác, một bài báo giật gân khiến ta tò mò đọc tiếp, và khi nhận ra thì thời gian đã trôi qua quá nhanh. Ánh sáng xanh từ màn hình điện thoại gây rối loạn đồng hồ sinh học. Càng sử dụng điện thoại lâu trước khi ngủ, cơ thể càng khó sản sinh melatonin, hormone giúp ngủ ngon. Làm gì để hạn chế điện thoại trước khi ngủ? Đặt điện thoại ra xa giường ngủ. Khi không trong tầm tay, ta sẽ bớt cầm lên vô thức. Thay vì lướt mạng, hãy đọc một vài trang sách nhẹ nhàng. Chọn những cuốn sách mang tính suy ngẫm, giúp tâm trí được thư giãn. Tập trung vào hơi thở, nghe nhạc thiền hoặc thực hành thiền định. Điều này giúp tâm được tĩnh lại, tạo tiền đề cho một giấc ngủ sâu. Nếu cần kiểm tra tin nhắn hay email, hãy đặt giới hạn thời gian. Không nên xem các tin tức tiêu cực hoặc gây kích động cảm xúc. Cổ nhân dạy, ngủ với tâm tĩnh, dậy với trí sáng. Nếu ta muốn ngày mai tinh thần minh mẫn, sáng suốt, thì trước khi ngủ, hãy giữ tâm trí thanh tịnh, tránh xa những luồng thông tin rối loạn. Một giấc ngủ chất lượng không chỉ giúp cơ thể khỏe mạnh mà còn giúp tâm hồn nhẹ nhàng, trí tuệ hanh thông. 6. Giữ cơ thể sạch sẽ, thoải mái. Bí quyết ngủ ngon của cổ nhân. Cổ nhân có câu, thân sạch thì tâm an thì giấc lành. Một ngày dài trôi qua, cơ thể mang theo bụi bặm, mồ hôi, áp lực công việc và những mệt mỏi không tên. Nếu không gột rửa, ta không chỉ để lại sự khó chịu trên da thịt mà còn vô tình mang cả những muộn phiền vào giấc ngủ. Cổ nhân tin rằng, cơ thể thanh sạch thì giấc ngủ mới an lành. Bởi lẽ, khi cơ thể sạch sẽ, thoải mái, hệ thần kinh được thư giãn, hơi thở nhẹ nhàng, giúp giấc ngủ đến nhanh hơn. Tắm rửa trước khi ngủ không chỉ rửa sạch bụi trần mà còn giúp xoa dịu những căng thẳng, giúp tâm trạng trở nên thư thái. Khi khoác lên mình bộ quần áo thoải mái, rộng rãi, ta sẽ cảm thấy dễ chịu, không bị bó buộc.
từ đó dễ đi vào giấc ngủ sâu hơn. Cổ nhân khuyên làm gì trước khi ngủ để thân tâm an tĩnh? Rửa mặt, ngâm chân. Người xưa rất coi trọng việc rửa mặt sạch để loại bỏ bụi bẩn, giúp khuôn mặt thư giãn. Ngâm chân nước ấm còn giúp khí huyết lưu thông, giảm căng thẳng, hỗ trợ ngủ ngon. Tắm rửa hoặc lau người bằng nước ấm. Nếu quá mệt để tắm, hãy dùng khăn ấm lau cổ, tay, chân, những khu vực dễ tích tụ mồ hôi. Điều này giúp cơ thể dễ chịu hơn. Thay quần áo sạch sẽ, mềm mại, đừng mặc đồ chật chội hay bó sát khi ngủ. Cổ nhân cho rằng quần áo khi ngủ phải thoải mái thì giấc ngủ mới trọn vẹn. Gội đầu vào buổi sáng, hạn chế gội trước khi ngủ. Tóc ướt dễ làm khí lạnh xâm nhập, lâu dài có thể ảnh hưởng đến sức khỏe. Nếu phải gội, hãy sấy khô hoàn toàn. Cổ nhân dạy, người sạch ngủ yên, tâm sạch mộng lành. Trước khi ngủ, hãy giữ cho thân thể sạch sẽ, gột bỏ bụi trần của một ngày dài. Khi thân được thư giãn, giấc ngủ sẽ đến dễ dàng hơn, giúp ta thức dậy với tinh thần sảng khoái, mình vẫn đón chào ngày mới. 7. Thiền định hoặc hít thở sâu, nghệ thuật lắng đọng tâm hồn. Cổ nhân có câu, tâm an thì vạn sự an, lòng tĩnh thì trí tuệ sinh. Trong nhịp sống hiện đại, con người dễ bị cuốn vào những lo toan, bộn bề. Trước khi ngủ, nếu tâm trí còn vướng bận, giấc ngủ cũng trở nên chập chờn, mộng mị. Để có một giấc ngủ chất lượng, 1 phút tĩnh lặng, hít thở sâu hay thiền định nhẹ nhàng chính là cách giúp tâm hồn thư thái, trí óc sáng suốt hơn. Vì sao nên thiền hoặc hít thở sâu trước khi ngủ? Giải phóng căng thẳng trong ngày. Khi bạn hít vào thật sâu và thở ra chậm rãi, mọi áp lực, suy tư như được gột rửa. Hơi thở chậm giúp tâm trí an định, đưa bạn về trạng thái bình yên. Cân bằng cảm xúc, giúp ngủ ngon hơn. Thiền định giúp ổn định tần số sóng não, đưa tâm trí vào trạng thái thư giãn, giảm lo âu và căng thẳng. Kích hoạt nguồn năng lượng tích cực. Khi tâm an, năng lượng bên trong cũng được tái tạo. Bạn sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng, thư thái, giúp ngày mới khởi đầu với tinh thần minh mẫn hơn. Cách thiền hoặc hít thở sâu trước khi ngủ. Hít thở theo nhịp 4, 7, 8. Hít vào thật sâu bằng mũi trong 4 giây. Giữ hơi thở trong 7 giây. Thở ra từ từ qua miệng trong 8 giây. Lặp lại 5,10 lần để cảm nhận sự thư giãn. Thiền định nhẹ nhàng. Ngồi hoặc nằm xuống trong tư thế thoải mái. Nhắm mắt, thả lỏng toàn thân, tập trung vào hơi thở. Nếu có suy nghĩ xuất hiện, hãy để nó trôi qua như mây bay, không bám víu. Dành 5, 10 phút để tâm trí tĩnh lặng, giúp giấc ngủ đến tự nhiên. Lời dạy của cổ nhân. Cổ nhân dạy, tâm tĩnh như nước, vạn vật soi chiếu rõ ràng. 1 phút thiền định hay một hơi thở sâu có thể không thay đổi ngay cuộc đời bạn, nhưng nếu làm đều đặn mỗi đêm, bạn sẽ nhận ra tâm trí bình yên hơn, giấc ngủ trọn vẹn hơn, và quan trọng nhất, bạn thức dậy với một tinh thần minh triết, sáng suốt hơn mỗi ngày. 8. Đọc một vài trang sách có giá trị, dũng dưỡng trí tuệ trước khi ngủ. Cổ nhân có câu, tích tiểu thành đại, tích thiện thành phúc, tích trí thành minh. Mỗi trang sách đọc hôm nay là một viên gạch xây nên nền móng trí tuệ cho ngày mai. Đọc sách trước khi ngủ không chỉ giúp bạn tiếp thu kiến thức mà còn là cách nuôi dưỡng tâm hồn, tạo thói quen suy ngẫm và mở rộng tư duy. Vì sao nên đọc sách trước khi ngủ? Nuôi dưỡng trí tuệ, rèn luyện tư duy. Kiến thức trong sách là tinh hoa chắt lọc qua thời gian. Mỗi tối đọc một ít, lâu dần tư duy sắc bén, trí tuệ rộng mở. Giúp tâm trí thư giãn, dễ dàng đi vào giấc ngủ. Thay vì để tâm trí ngổn ngang với bộn bề cuộc sống, một cuốn sách hay sẽ đưa bạn vào trạng thái bình tĩnh, nhẹ nhàng. Bồi đắp phẩm chất và đạo đức. Sách không chỉ cung cấp thông tin mà còn dạy cách sống, cách đối nhân xử thế. Đọc sách của bậc hiền triết giúp ta hiểu sâu về nhân sinh, mở mang tâm trí. Nên đọc sách gì trước khi ngủ? Sách về trí tuệ cổ nhân, học hỏi từ bậc thánh hiền, những triết lý giúp ta sống sáng suốt và an yên. Sách về tư duy và phát triển bản thân, rèn luyện cách nhìn nhận vấn đề, nâng cao khả năng suy luận. Sách văn học,
tản mạn nhẹ nhàng, đưa tâm trí vào trạng thái thư thái, dễ dàng đi vào giấc ngủ. Cách đọc sách hiệu quả trước khi ngủ. Chọn một quyển sách có giá trị và đặt ở đầu giường để nhắc nhở bản thân duy trì thói quen. Chỉ đọc một ít, không cần nhiều, 5 đến 10 trang mỗi tối cũng đủ để thấm nhuần từng câu chữ. Suy ngẫm về nội dung đã đọc sách không chỉ để biết, mà để hiểu và áp dụng vào đời sống. Lời dạy của cổ nhân. Cổ nhân từng nói, đọc sách vạn quyển, hạ bút như thần. Mỗi đêm đọc một ít, tích lũy từng ngày, lâu dần ta sẽ thấy sự thay đổi trong tư duy và nhân sinh quan. Một quyển sách hay không chỉ giúp bạn thông tuệ, mà còn là người thầy dẫn lối, giúp tâm an, trí sáng và vững vàng trước mọi thăng trầm cuộc sống. 9. Không ăn uống quá no hoặc quá muộn, dưỡng sinh là dưỡng mệnh. Cổ nhân có câu, dạ thực bất hảo, trọng dĩ dưỡng tâm, nghĩa là ăn tối quá muộn không có lợi cho sức khỏe. Giữ tâm an là điều quan trọng hơn cả. Thói quen ăn uống trước khi ngủ không chỉ ảnh hưởng đến tiêu hóa mà còn tác động đến chất lượng giấc ngủ và sự minh mẫn ngày hôm sau. Vì sao không nên ăn quá no hoặc quá muộn? Gây áp lực lên hệ tiêu hóa. Ban đêm là thời gian cơ thể nghỉ ngơi. Nếu ăn quá no hoặc ăn sát giờ ngủ, dạ dày phải làm việc liên tục, dễ sinh ra bệnh tật. Ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ. Ăn muộn khiến cơ thể nặng nề, ngủ không sâu, dễ gặp ác mộng, sáng hôm sau thức dậy mệt mỏi, trì trệ, tổn hại sức khỏe lâu dài. Cổ nhân cho rằng tích tụ bất tiêu, bệnh từ khẩu nhập, ăn uống không điều độ là nguyên nhân dẫn đến nhiều vấn đề sức khỏe như béo phì, rối loạn tiêu hóa, suy giảm năng lượng sống. Cách duy trì thói quen ăn uống lành mạnh trước khi ngủ. Không ăn sau 7 giờ tối, để cơ thể có thời gian tiêu hóa trước khi ngủ. Ăn nhẹ và thanh đạm vào bữa tối, tránh thực phẩm dầu mỡ, cay nóng, khó tiêu. Nếu quá đói, chỉ nên dùng một ly sữa ấm hoặc ít hạt khô, giúp cơ thể dễ chịu mà không gây áp lực lên dạ dày. Cổ nhân luôn nhắc nhở, bệnh từ miệng mà vào, họa từ miệng mà ra. Ăn uống quá độ, ăn không đúng thời điểm, chẳng khác gì tự làm hại thân mình. Người biết cách ăn uống đúng giờ, đúng lượng, không chỉ kéo dài tuổi thọ mà còn giữ được tâm trí sáng suốt, tinh thần minh mẫn, thân tâm an yên. 10. Duy trì một giờ giấc cố định thói quen nhỏ, lợi ích lớn. Cổ nhân có câu, sống có quy luật, thân tâm tự khắc an nhiên. Một trong những bí quyết quan trọng để giữ gìn sức khỏe và minh mẫn chính là duy trì giờ giấc ngủ ổn định. Tại sao cần ngủ đúng giờ? Cân bằng đồng hồ sinh học, cơ thể con người vận hành theo một nhịp sinh học tự nhiên. Khi ngủ đúng giờ, các cơ quan trong cơ thể có thời gian phục hồi, giúp tinh thần và thể chất luôn ở trạng thái tốt nhất. Nạp lại năng lượng hiệu quả hơn. Ngủ muộn khiến cơ thể suy nhược, trí não mệt mỏi, dễ cáu gắt, thiếu tập trung, về lâu dài có thể làm giảm tuổi thọ. Hạn chế bệnh tật. Cổ nhân tin rằng giấc ngủ là liều thuốc quý. Những người thức khuya thường có hệ miễn dịch kém, dễ mắc các bệnh về tim mạch, huyết áp và thần kinh. Duy trì thói quen ngủ đúng giờ như thế nào? Xác định một giờ ngủ cố định, ví dụ 10 giờ tối và tuân thủ nghiêm túc mỗi ngày. Tránh sử dụng điện thoại, thiết bị điện tử trước khi ngủ, vì ánh sáng xanh gây rối loạn nhịp sinh học. Hình thành một nghi thức trước khi ngủ, như đọc sách, thiền định hoặc nghe nhạc nhẹ, giúp cơ thể dễ đi vào giấc ngủ hơn. Cổ nhân nhấn mạnh, nhật xuất nhi tác, nhật lạc nhi tức, mặt trời mọc thì làm việc, mặt trời lặn thì nghỉ ngơi. Người biết tận dụng nhịp sinh học tự nhiên, ngủ đúng giờ, dậy đúng giờ, chẳng khác gì tích lũy thêm phúc khí cho chính mình. 11. Không để lòng mang theo sân hận, học cách buông bỏ để tâm an. Cổ nhân có câu, hận thù như ôm cục than nóng ném người, người chưa cháy, tay mình đã bỏng. Mang theo oán giận đi ngủ chẳng khác nào tự khóa chặt tâm hồn trong ngục tối. Nỗi bực tức, oán hận không làm thay đổi quá khứ, cũng chẳng giúp tương lai tốt đẹp hơn. Nó chỉ khiến tinh thần mệt mỏi, giấc ngủ không an, tâm trí bị bào mòn theo thời gian. Hận thù, gánh nặng vô hình. Khi giận dữ, cơ thể tiết ra độc tố, tim đập nhanh, hơi thở gấp gáp,
ảnh hưởng đến thần kinh và sức khỏe. Oán hận khiến tâm trí nặng nề, dễ mất kiểm soát, từ đó đưa ra những quyết định sai lầm. Mang giận dữ vào giấc ngủ chẳng khác gì uống thuốc độc mong người khác chịu đau khổ. Cuối cùng, chỉ có chính mình bị tổn thương. Buông bỏ để lòng nhẹ nhàng. Học cách tha thứ. Tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì bản thân mình xứng đáng với bình yên. Hít thở sâu, thiền định, tĩnh lặng suy nghĩ, để những điều không vui theo hơi thở mà tan biến. Chấp nhận và buông bỏ. Đừng để quá khứ kiểm soát hiện tại. Hãy xem những chuyện không vui như một bài học, không phải một gánh nặng. Cổ nhân nhắn nhủ, tâm buông nhẹ, vạn sự hanh thông. Người khôn ngoan không để tâm bị trói buộc bởi những điều tiêu cực. Trước khi ngủ, hãy gạt bỏ những điều phiền não để sáng hôm sau thức dậy với một tâm hồn nhẹ nhõm và tràn đầy năng lượng mới. 12. Lập kế hoạch cho ngày mai. Người khôn tính trước, kẻ dại tính sau. Cổ nhân có câu, nhân sinh tại thế, bất hoạch tắc loạn, tức là sống mà không có kế hoạch thì dễ rơi vào hỗn loạn. Người thành công không chờ đợi ngày mai tự định đoạt, mà họ chủ động sắp xếp để mỗi ngày đều ý nghĩa. Vì sao nên lập kế hoạch trước khi ngủ? Giảm căng thẳng. Khi biết rõ mình cần làm gì vào ngày mai, tâm trí sẽ không bị hoang mang, lo lắng. Tạo sự chủ động. Thay vì sáng thức dậy vội vàng không biết bắt đầu từ đâu, bạn đã có sẵn lộ trình để hành động. Tận dụng thời gian hiệu quả. Cổ nhân dạy, thời gian là thứ quý giá nhất, mất đi không thể lấy lại. Lập kế hoạch giúp tránh lãng phí thời gian vào những việc vô nghĩa. Làm sao để lập kế hoạch hiệu quả? Viết ra những việc quan trọng, xác định 3,5 việc cần ưu tiên, tránh ôm đồm quá nhiều khiến bản thân áp lực. Sắp xếp theo thứ tự hợp lý, đặt những nhiệm vụ quan trọng vào khoảng thời gian tinh thần minh mẫn nhất. Để lại khoảng trống linh hoạt, không phải mọi thứ đều diễn ra theo kế hoạch, hãy dành ra chút thời gian dự phòng. Lời dạy của cổ nhân. Người xưa dạy, muốn đi xa, trước tiên phải nhìn đường. Trước khi ngủ, dành vài phút hoạch định công việc giúp bạn không bị cuốn theo sự bộn bề của cuộc sống, mà luôn làm chủ thời gian, làm chủ vận mệnh. 13. Mỉm cười trước khi ngủ, tâm an lạc, mộng bình an. Cổ nhân có câu, nhất tiếu giải thiên sầu, một nụ cười có thể hóa giải ngàn nỗi buồn. Nụ cười không chỉ là biểu hiện của niềm vui, mà còn là liều thuốc chữa lành cho tâm hồn. Trước khi ngủ, nếu có thể mỉm cười, đó là dấu hiệu của một tâm hồn thanh thản và một giấc ngủ an nhiên. Vì sao nên mỉm cười trước khi ngủ? Giải tỏa căng thẳng. Nụ cười giúp cơ thể tiết ra endorphin, một loại hormone hạnh phúc, giúp giảm stress và lo âu. Mang lại giấc ngủ ngon hơn. Một tâm trạng nhẹ nhàng giúp bạn dễ dàng chìm vào giấc ngủ sâu hơn, không bị trằn trọc. Giữ tinh thần lạc quan. Người biết mỉm cười với cuộc sống sẽ ít phiền muộn, dễ thu hút vận may và hạnh phúc. Làm sao để có thể mỉm cười trước khi ngủ? Nhớ lại một điều tốt đẹp trong ngày, dù nhỏ bé thế nào, vẫn có những khoảnh khắc đáng trân trọng. Buông bỏ phiền muộn. Hãy nhắc nhở bản thân rằng mọi chuyện rồi cũng sẽ qua. Giấc ngủ là để tái tạo năng lượng, không phải để ôm muộn phiền. Đọc một câu chuyện ý nghĩa, một câu nói truyền cảm hứng, một câu chuyện đẹp có thể giúp bạn mỉm cười nhẹ nhàng. Lời dạy của cổ nhân. Người xưa dạy, nhân sinh hữu hỷ, hà tất ưu sầu. Đời có niềm vui, cớ sao phải buồn bã. Dù ngày hôm nay ra sao, hãy khép lại bằng một nụ cười bình thản, để ngày mai thức dậy với một tâm hồn tươi mới hơn. 14. Giữ tâm tĩnh lặng, tránh nghĩ ngợi quá nhiều, để lòng an, ngủ sâu giấc. Cổ nhân có câu, tâm bất tĩnh, thân bất an, tâm trí càng rối ren, giấc ngủ càng chập chờn. Khi màn đêm buông xuống, đó là lúc con người dễ hồi tưởng, dễ suy nghĩ lan man, thậm chí có khi tự giày vò chính mình bằng những chuyện không đâu. Nhưng càng nghĩ nhiều, càng rối, càng mất ngủ. Vì sao cần giữ tâm tĩnh lặng trước khi ngủ? Chuyện gì qua hãy để nó qua. Mọi thứ trên đời đều có nhân quả, có duyên phận, có thời điểm của nó. Điều hôm nay chưa giải quyết được, có khi ngày mai lại tìm ra cách. Nghĩ ngợi nhiều chỉ làm lòng nặng trĩu,
nhưng chẳng giúp ích được gì. Bảo vệ giấc ngủ, nuôi dưỡng sức khỏe. Khi tâm trí xáo trộn, bạn dễ trằn trọc, mộng mị, thức dậy mệt mỏi. Một giấc ngủ sâu là nền tảng cho một tinh thần minh mẫn ngày hôm sau. Học cách buông. Buông không có nghĩa là bỏ mặc, mà là đặt xuống những lo âu không cần thiết, để lòng thảnh thơi hơn. Làm thế nào để giữ tâm tĩnh lặng trước khi ngủ? Tự nhắc nhở bản thân, những gì chưa thể giải quyết, cứ để thời gian trả lời. Viết ra giấy nếu cần. Nếu có quá nhiều suy nghĩ, hãy viết chúng ra, để chúng nằm trên giấy thay vì trong tâm trí. Tập trung vào hơi thở, nhắm mắt, hít sâu, thở chậm, cảm nhận từng hơi thở của chính mình, để đầu óc nhẹ nhàng hơn. Nghe nhạc thiền hoặc đọc một câu kinh thư, những âm thanh hoặc lời dạy ý nghĩa có thể giúp tâm trí bình yên hơn. Người xưa khuyên, dĩ tĩnh chế động, dĩ tĩnh dưỡng thần, lấy tĩnh chế động, lấy tĩnh dưỡng tâm. Trước khi ngủ, hãy để lòng mình như mặt nước phẳng lặng, không gợn sóng. Bởi khi tâm an, giấc ngủ sâu, ngày mai mới thực sự tươi sáng. 15. Cầu chúc bình an cho bản thân và mọi người. Gieo duyên lành, tâm an ngủ ngon. Người xưa tin rằng tâm hướng thiện, đời ắt an yên. Trước khi ngủ, nếu có thể dành một chút thời gian để cầu chúc bình an cho bản thân và những người xung quanh, bạn sẽ thấy lòng nhẹ nhõm hơn, giấc ngủ cũng an lành hơn. Vì sao cầu chúc bình an lại quan trọng? Gieo hạt giống thiện lành. Khi bạn gửi đi những lời chúc tốt đẹp, cũng là lúc bạn đang gieo những hạt giống thiện lành cho chính mình. Tâm càng thiện, đường đời càng thuận. Buông bỏ lo âu, ngủ ngon hơn. Thay vì mang theo muộn phiền vào giấc ngủ, hãy gửi đi những điều tốt đẹp. Một suy nghĩ tích cực trước khi ngủ có thể làm dịu tâm trí, giúp bạn dễ đi vào giấc ngủ hơn. Nuôi dưỡng lòng biết ơn. Khi bạn cầu chúc bình an, nghĩa là bạn nhận ra giá trị của những gì đang có: sức khỏe, gia đình, tình cảm. Càng trân trọng, cuộc sống càng viên mãn. Cách thực hiện: gửi lời chúc đơn giản, nhắm mắt, hít thở sâu và nghĩ thầm: cầu mong ngày mai đến với thật nhiều an vui, cầu mong mọi người bình an, khỏe mạnh. Niệm một câu kinh hoặc lời chúc ý nghĩa: nguyện cho thân tâm bình an, đời này thong dong tự tại. Nếu có ai đó khiến bạn phiền lòng, hãy chúc họ bình an. Tha thứ không phải để người khác vui, mà để chính mình nhẹ nhõm. Lời dạy của cổ nhân: tâm thiện ắt gặp phúc, lòng an vạn sự hanh thông. Khi ngủ với một tâm hồn bình yên, sáng mai thức dậy, bạn sẽ thấy cuộc đời tươi đẹp hơn. Hãy biến điều này thành thói quen, để mỗi đêm trôi qua đều là một giấc ngủ an lành. Kết luận: thói quen nhỏ, vận mệnh lớn. Cuộc sống là tổng hòa của những thói quen nhỏ mỗi ngày. 15 thói quen trước khi ngủ này không chỉ giúp bạn có một giấc ngủ ngon, tâm trí thư thái, mà còn dần dần thay đổi vận mệnh theo hướng tích cực. Buông bỏ muộn phiền, bạn sẽ có một tâm hồn nhẹ nhàng. Suy ngẫm và biết ơn, bạn sẽ hiểu rõ chính mình hơn. Giữ cơ thể sạch sẽ, tâm trí tĩnh lặng, bạn sẽ tận hưởng giấc ngủ sâu và bình an. Không tranh cãi, không mang theo sân hận, bạn sẽ vun đắp nhân duyên tốt đẹp. Duy trì thói quen lành mạnh, bạn sẽ có sức khỏe tốt, trí tuệ minh mẫn, cuộc đời rộng mở. Cổ nhân có câu: muốn biết tương lai thế nào, hãy nhìn thói quen hôm nay. Vậy nên, hãy bắt đầu ngay từ tối nay, từng chút một, để mỗi ngày trôi qua đều là một ngày đáng sống, và tương lai của bạn sẽ dần thay đổi theo hướng tốt đẹp hơn. Bạn đã có bao nhiêu trong 15 thói quen quan trọng này? Nếu bạn đã thực hiện được một vài điều, hãy tiếp tục duy trì. Nếu có thói quen nào còn thiếu, hãy thử áp dụng ngay từ hôm nay và cảm nhận sự thay đổi. Chỉ cần mỗi đêm cải thiện một chút, bạn sẽ thấy tâm trí nhẹ nhàng hơn, ngủ ngon giấc hơn, tinh thần minh mẫn, sáng suốt khi thức dậy. Cuộc sống dần trở nên tích cực, may mắn và viên mãn. Tôi xin dừng lại ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy video có ích, hãy lan tỏa bằng cách nhấn nút like, đăng ký và nút chuông thông báo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những nội dung tiếp theo.